Cô chào tất cả các em. Chào mừng các em đến với môn tập làm văn lớp 3 tuần 22, nói viết về người lao động trí óc, do tập thể giáo viên khối 3 biên soạn. Qua bài này, các em sẽ kể được một vài điều về người lao động trí óc mà em biết, viết lại được những điều em kể thành một đoạn văn, diễn đạt rõ ràng. Nào, chúng ta cùng nhau bắt đầu bài học. Chúng ta bắt đầu bài học nhé. Hãy kể về một người lao động trí óc mà em biết. Cô gợi ý cho các em, chúng ta có thể kể về một số người lao động trí óc như là bác sĩ, giáo viên, luật sư. Hoặc là hay là chúng ta có thể chọn một số ngành nghề khác như là kỹ sư xây dựng, kiến trúc sư, kỹ sư cầu đường, nhà nghiên cứu, nhà thơ, nhà văn hay là nhạc sĩ, họa sĩ. Khi kể về những người này, chúng ta có thể nêu ra những hoạt động của họ như là chữa bệnh, khám bệnh, bào chế thuốc, dạy học, nghiên cứu khoa học, phát minh, chế tạo máy móc, thiết kế nhà cửa, cầu cống hay sáng tác, vân vân. Những điều mà cô vừa nêu cho các em thì chúng ta đã được học ở trong tiết luyện từ và câu của tuần học vừa rồi. Các em sẽ vận dụng những kiến thức đó để áp dụng vào cái tiết tập làm văn của ngày hôm nay. Chúng ta sẽ vận dụng những kiến thức mà chúng ta đã được học cũng như những hiểu biết về ngành nghề mà chúng ta nêu ra để viết thành một đoạn văn. Cô lưu ý các em khi viết đoạn văn, các em phải cần chú ý là về mặt trình bày, các em phải viết ngắt câu, chấm, viết hoa đầu câu, viết nắn nót sạch sẽ. Về nội dung của đoạn văn thì các em phải chú ý là câu văn cần rõ ý, từ ngữ phù hợp, hạn chế lặp từ. Chúng ta bước vào đề bài. Hãy kể về một người lao động trí óc mà em biết. Để giúp các em dễ dàng hơn khi chọn kể về một người lao động trí óc, thì cô lưu ý các em có thể kể về một người thân trong gia đình, ông, bà, cha mẹ, chú bác, anh chị, hay là một người hàng xóm. Cũng có thể kể về một người em quen biết qua đọc truyện, sách, báo, xem phim. Và để cho các em thuận tiện hơn trong việc trình bày đoạn văn, thì cô có một số câu hỏi gợi ý như sau. Người đó là ai? Làm nghề gì? Ở đâu? Người đó hàng ngày làm những việc gì? Kể cụ thể những việc làm của họ. Cô lưu ý các em là khi kể những việc làm thì các em phải kể ra những việc làm tương ứng với ngành nghề của người lao động trí óc đó. C. Người đó làm việc như thế nào? Phải nói rõ được cách làm việc của người mình kể. Công việc ấy quan trọng, cần thiết như thế nào đối với mọi người? Em có thích công việc như người ấy không? Tình cảm của em đối với người đó như thế nào? Đó là những câu hỏi gợi ý mà cô muốn đưa ra để cho các em dễ dàng trong việc thực hiện viết đoạn văn kể về người lao động trí óc. Và để giúp cho các em có những ý tưởng trong việc viết đoạn văn thì cô có một vài ví dụ đưa đến cho các em. Ví dụ 1. Người lao động trí óc em đang kể chính là người mẹ thân yêu nhất trên đời. Mẹ là giáo viên dạy ở trường tiểu học. Công việc hàng ngày mà em thường thấy mẹ làm là soạn giáo án, đọc sách rồi chấm bài. Ngày mẹ đi dạy, tối đến
Mẹ thường thức rất khuya để chuẩn bị bài, nghiên cứu tài liệu và làm việc trên máy vi tính. Dù đã là giáo viên giảng dạy lâu năm, nhưng em thấy mẹ chuẩn bị bài giảng của mình rất chu đáo, nghiêm túc và hết sức cẩn thận. Mẹ là giáo viên giỏi, lại nhiệt tình, nên luôn được các học sinh yêu mến. Em luôn tự hào về mẹ của em. Ở ví dụ này, các em thấy người lao động trí óc được kể, đó là người mẹ của bạn, và công việc đó là giáo viên. Mời các em đến với ví dụ thứ hai. Bố em là bác sĩ, làm việc ở Bệnh viện Nhi đồng thành phố. Bố em vào nghề chắc cũng tới hơn chục năm rồi. Hàng ngày, bố đến bệnh viện khá sớm, nên em cũng đến trường sớm hơn các bạn. Công việc chính của bố em là khám và chữa bệnh cho các bé ở khoa tim mạch. Bố em là người làm hết sức cẩn thận, tận tình và chu đáo. Có một lần em được bố cho vào đó để kiểm tra sức khỏe. Em gặp rất nhiều bệnh nhân, được bố em chữa khỏi bệnh, đã đến cảm ơn bố em rồi ra về với gia đình. Bố rất yêu thích công việc của mình. Tối nào em cũng thấy bố say mê đọc sách, báo hoặc làm việc trên máy vi tính. Em rất yêu bố em sẽ cố gắng học tập thật giỏi để sau này làm nghề như bố. Ở ví dụ này, các em nhìn thấy được là người lao động trí óc mà bạn nhắc đến đó là bố của bạn và làm nghề bác sĩ. Và ở trong bài bạn cũng đã nêu rất cụ thể cái công việc làm hàng ngày của bố, cũng như cái tầm quan trọng của công việc của bố đối với mọi người. Chúng ta tiếp tục sang ví dụ thứ ba. Anh Nhân, con trai của bác em, là kỹ sư thiết kế xây dựng. Anh làm việc tại công ty xây dựng của thành phố. Năm nay, anh Nhân 30 tuổi. Tóc anh lúc nào cũng hớt cao, gọn và đẹp. Anh tốt nghiệp Đại học Bách khoa năm 23 tuổi và đã có 7 năm kinh nghiệm làm thiết kế xây dựng. Hiện nay, anh là kỹ sư trưởng của công ty xây dựng thành phố. Hàng ngày, anh nhận vẽ đồ án thiết kế cho các công trình xây dựng trong thành phố. Có những công trình phải thực hiện trong cả 2 năm trở lên. Lúc ấy, anh Nhân phải ra tận hiện trường và làm việc để giám sát công trình. Anh là một kỹ sư giỏi và tận tụy với nghề. Em rất yêu quý anh Nhân. Anh của em thực tài giỏi và là tấm gương sáng để em noi theo. Ở ví dụ 3, các em nhận thấy là người lao động trí óc là một kỹ sư thiết kế xây dựng và là con trai của bác. Ở bài này có một cái điểm mới hơn so với hai ví dụ trước, đó là có nêu thêm cái đặc điểm bên ngoài của người lao động trí óc, đó là câu tóc anh lúc nào cũng hớt cao, gọn và đẹp. Như vậy cô vừa đưa ra cho các em 3 ví dụ về viết đoạn văn kể về người lao động trí óc, thì các em có thể tham khảo, lấy ý, nhưng các em tuyệt đối là không viết theo đoạn văn mẫu. Chúng ta chỉ tham khảo để chúng ta nắm được cách viết đoạn văn. Các em phải dựa vào gợi ý, các câu hỏi gợi ý mà cô đã nêu ra và viết một đoạn văn theo ý của riêng mình và theo cái người lao động trí óc mà mình muốn kể ra. Các em nhớ nhé. Để thực hiện tốt được điều đó thì các em cần lưu ý là một là phải xác định yêu cầu bài, 2 là chọn nghề nghiệp đúng với người lao động trí óc, 3 là viết thành một đoạn văn ngắn từ khoảng 7 câu. Cô vừa hướng dẫn cho các em cách viết kể về người lao động trí óc. Các em hãy thực hiện bài viết của mình vào giấy hoặc là vở, sau đó chụp lại và gửi cho giáo viên, chủ nhiệm của mình để giáo viên nhận xét và sửa chữa cho các em.
Tiết học của chúng ta đến đây là hết. Cô chào tạm biệt các em nhé.